Chăm hỏi, đính hôn, đính hôn. Đi đính hôn mùa mưa. Này. Đây để đính hôn nha. Hôm nay là cái máy đi show đám hỏi nha. Hỏi mùa mưa cơn bão số 5. Tí chỗ vợ em ăn cái em kèm cho vô. Có lát mà có lát nhé. Sao vậy? Cho lại đi chứ sao? Giờ ca ca chứ đâu?
hết nha.